Cả nhà ơi, bốc vô lốt mình mới về mà. Mình test thử cả nhà. Ớt ngon quá trời ngon luôn này cả nhà. Ngọt giòn cực kỳ luôn. Khải ơi, thấy là hết cái cùi luôn rồi nha. Ôi nó ngon này. Ba ơi, ba ơi, anh Thế ơi. Tươi thơm ngon cả nhà này. Trời ốc ngon quá cả nhà. Anh Thế ơi. Tươi dai ngon lắm luôn. Ngon lắm cả nhà ơi. Quá ngon. Này nướng làm gỏi ngon lắm rồi nhở. Quá xuất sắc luôn. Quá ngon luôn cả nhà ơi.